cùng là món brown chili. Nhá hàng thành phẩm chút xíu, rồi cùng nhau điểm qua những nguyên liệu chính cần chuẩn bị nha. Tôm bóc vỏ, cắt nhỏ gừng, hành tây, ớt chuông xanh, ớt sừng và tỏi. Cho bột mì và bột bắp, nước, trộn đều cho bột hỗn hợp bao quanh tôm. Đem tôm chiên trên chảo dầu nóng, đến khi chín vàng thì gắp ra. Tiếp đến cho hành tây, ớt chuông, gừng, ớt, tỏi, đảo đều. Thêm một chút muối, tiêu, tiêu và tiêu. Thêm cả tương cà, tương ớt, nước tương, làm cho món ăn thêm đậm vị. Cho tôm vào xóc đều, để riêu lửa 30 giây cho tôm nóng lại là được. Wow, nhìn món tôm này đi, nhìn kỹ nữa đi nè. Rồi tưởng tượng chấm miếng tôm vào tương ớt, đưa miệng vào cắn thì chỉ có nước bay lên theo nụ cười rạng ngời, bay lên cao như cồn cào.